为化解严盟的生死危局，用业国证明他的办法让小医仙彻底控制住恶难毒。大战拉开帷幕，代表严盟最强医仙前来共谋讨伐大计。Khi thân ảnh bị Độ Toa xuất hiện trước mặt mình, Tiêu Viêm mới thở phào nhẹ nhõm. Thế nhưng, chưa để cho hắn kịp nói gì thì thanh âm của Mị Độ Toa cũng liền vang lên. Không còn nhiều thời gian nữa rồi, chúng ta mau đi thôi. Cường giả của Kim Nhạn Tông đang trên đường đến đây. Nhận ra tầm quan trọng của việc này, Tiêu Viêm không chần chừ, hắn lập tức cùng Mị Độ Toa xoay người rồi phóng về phương xa. Ngay khi bóng lưng của Tiêu Viêm và Mị Độ Toa biến mất thì Tiểu Y Tiên cũng liền xuất hiện. Cảm nhận khí tức của nam nhân kia ngày một xa dần, nàng cũng liền mỉm cười, sau đó quay đầu trở về đại doanh. Thời gian rất nhanh trôi qua, Tiêu Viêm và Mị Độ Toa lấy tốc độ như tia chớp đã thoát khỏi phạm vi dò xét của cường giả Mộ Lan và Lạc Nhạn Đế Quốc. Cho đến khi cảm nhận được độ an toàn, cả hai tìm một khe núi rồi chậm rãi hạ chân xuống đó nghỉ ngơi. Tuy vậy, họ không thể buông lỏng cảnh giác, một tấm chắn bảo vệ rất nhanh bao phủ thân thể hai người. Khi toàn bộ khí tức được ngăn cách với bên ngoài, Mị Độ Toa rốt cuộc cũng cởi bỏ chiếc mặt nạ che đi khuôn mặt cửu diễm. Nhìn khuôn mặt của nữ nhân trước mắt, Tiêu Viêm có chút ngây ngẩn, nhưng hắn cũng nhanh chóng khôi phục bình tĩnh, quay qua phía nàng nhẹ nhàng hỏi: "Cô không sao chứ?" Ở phía đối diện, thanh âm Mị Độ Toa cũng liền vang lên đáp: "Chỉ cần Tiểu Y Tiên không ra tay, trong thành này không ai có thể ngăn cản ta." Như vậy thì tốt rồi, đại sự đã thành, tai họa ngầm cuối cùng cũng xem như hoàn toàn được nhổ đi. À phải rồi, khi nãy ta thu được món đồ vật này. Dứt lời, Tiêu Viêm liền đem một quyển trục ra và đưa về hướng Mị Độ Toa. Anh ấy không quên nói với nàng, đây chính là quyển công pháp Tam Thú Mang Hoang Quyết mà mình lấy được. Đáng tiếc, nó chỉ là một phần mà thôi. Nghe vậy, Mị Độ Toa không đáp, bàn tay nàng khẽ động. Ngay lập tức, một quyển trục cũng liền xuất hiện trước mắt Tiêu Viêm. Thì ra, không lâu trước đây khi lấy mạng hai tên giao hỏa kia, Mị Độ Toa đã tiện tay lấy được 2 phần còn lại của bộ công pháp này. Tiêu Viêm vui mừng, đem 2 quyển trục mở ra, cẩn thận đọc qua một lượt rồi mới đem 3 cuốn công pháp thu vào nạp giới. Thấy nam nhân kia cười cười như vậy, Mị Độ Toa lại đưa tiếp cho hắn thêm một vật nữa. Khi món đồ kia xuất hiện trước mặt Tiêu Viêm, thanh âm của nàng cũng liền vang lên nói: "Đây là thứ Nhạn Lạc Thiên mang theo bên người, hẳn là bí pháp bất truyền của Kim Nhạn Tông. Nếu ngươi có thể tu luyện thành công bí pháp này, chắc chắn sẽ đem lại lợi ích không nhỏ." Tiêu Viêm vô cùng cảm động, tiếp nhận quyển trục trên tay Mị Độ Toa, anh ấy lập tức mở ra xem thử. Ánh mắt Tiêu Viêm dần sáng lên, miệng không khỏi thốt lên đầy kinh ngạc. Đây chẳng phải là đấu kỹ phi hành thiên nhạc cửu hành dược sao? Đúng vậy, tuy nhiên nó không phải là phi hành đấu kỹ bình thường. Thiên nhạc cửu hành dược nếu tu luyện đại thành, ngay cả ta cũng không thể theo kịp. Thật ra, đây cũng không phải hoàn toàn là phi hành đấu kỹ, mà nói chính xác hơn, nó là phương pháp chế tạo phi hành đấu kỹ. Cái gì? Phương pháp chế tạo phi hành đấu kỹ sao? Đúng vậy, thứ này đối với ngươi có hiệu quả không nhỏ đâu. Đã như vậy, ta sẽ bảo quản thứ này, một khi thu thập đủ tài liệu sẽ luyện chế giúp ngươi một đôi phi hành đấu kỹ hữu dụng. Được, hiện tại sự việc đã xong, chúng ta cũng nên quay về thôi, tránh cho mọi người cảm thấy lo lắng. Thanh âm vừa dứt, hai người cũng liền cùng nhau thoát đi khỏi nơi này. Thời gian rất nhanh trôi qua, lúc này ở tại một căn phòng nhỏ, Tiêu Viêm thơ thẩn nhìn qua cửa sổ, những kỷ niệm của anh ấy cùng Mị Độ Toa bất giác hiện lên trong trí óc. Tiêu Viêm nhớ lại những ngày cùng Mị Độ Toa xong ruổi khắp nơi, cùng nàng kề vai chiến đấu, mà bây giờ không có nàng ở đây, anh ấy cảm giác vô cùng trống vắng. Khẽ thở dài, ánh mắt Tiêu Viêm dần ảm đạm, chìm vào trong hồi ức, hình ảnh của Huân Nhi cũng liền xuất hiện trong tâm trí. Nghĩ đến nàng, Tiêu Viêm thầm quyết tâm: "Huân Nhi, chờ ta sẽ mau chóng đạt tới đấu tông cấp bậc, sau đó tới tìm nàng. Mặc kệ gia tộc của nàng đáng sợ đến mức nào, ta cũng sẽ không sợ hãi cùng nàng đối mặt." Theo ánh mắt Tiêu Viêm nhìn về phía chân trời, hình ảnh của Huân Nhi ở tại một nơi xa cũng xuất hiện. Lúc này, khuôn mặt dịu dàng của nàng trở nên vô cùng băng lãnh. Đang ngắm nhìn cảnh vật xung quanh, Lang Ảnh như một cơn lốc đen tối đã liền xuất hiện trước người nàng, sau đó cúi xuống hành lễ. Thấy vậy, Huân Nhi vội vàng hỏi: "Lang lão, người đã trở lại rồi sao? Thế nào, có tin tức của Tiêu Viêm ca ca không?" Nghe vậy, Lang Ảnh cũng gật đầu. Ngay lập tức, ông để đem toàn bộ chuyện xảy ra với Tiêu Viêm trong thời gian qua kể lại cho Huân Nhi nghe. Biết được tin tức của Tiêu Viêm, Huân Nhi nhẹ nhàng nói: "Trong 4 năm ngắn ngủi, không ngờ Tiêu Viêm ca ca cũng đã đạt đến đấu hoàng, còn Viêm Minh, cái tên này cũng rất hay. Thật không tin được, hồn điện như trước vẫn độc thủ, vị dược Trần lão tiên sinh kia năm đó cùng tộc ta có chút giao tình, có lẽ ông ấy cũng biết thân phận của ta." Huân Nhi khẽ thở dài: "Không biết ông ấy có nói cho Tiêu Viêm ca ca biết hay không? Ta nghĩ người này sẽ không nói, chuyện này đối với Tiêu Viêm cũng không tốt. Lang lão, giúp ta phái người tìm kiếm hành tung của hồn điện, xem thử chuyện Tiêu thúc thúc năm đó có phải là bọn hắn động tay động chân không?" "Được rồi, tiểu thư yên tâm, việc này ta sẽ âm thầm tiến hành." Nhìn về phương xa, thanh âm Huân Nhi cũng vang lên: "Hồn điện, nếu như bọn chúng dám làm tổn hại đến Tiêu Viêm ca ca, ta nhất định khiến chúng trả giá đắt." Dứt lời, ánh mắt Huân Nhi chợt trở nên băng lãnh, sát khí trên người trong nháy mắt tỏa ra. Thời khắc này, một cỗ năng lượng cuồng bạo và nóng cháy cũng liền bao phủ nơi đây, làm không gian như chấn động.
Chuyển cảnh tới một nơi khác, bên trong một tòa tháp lớn ở tại Viên Minh, rất nhiều vị luyện dược sư cao cấp đang bao quanh một chiếc đỉnh khổng lồ. Bên trong dược đỉnh, lửa không dừng hực thiêu đốt, nhiệt độ nóng bỏng không ngừng tỏa ra, như cảnh tượng trước mắt. Pháp Mã cười khà khà nói: "Minh chủ, phương pháp phân công luyện chế này thật có hiệu quả không nhỏ. Phệ sinh đan này vốn luyện dược sư ngũ phẩm khó mà luyện chế thành công, nhưng hiện giờ liên thủ cùng luyện, khả năng thành công tăng lên không ít." Tiêu Viêm cũng chăm chú nhìn vào dược đỉnh, khẽ mỉm cười, dựa vào tiến độ như hiện tại, chỉ cần 5 ngày đã có thể luyện chế ra một viên phệ sinh đan. Không lâu sau, Tiêu Viêm quay qua phía Hải Ba Đông, đưa cho ông 2 viên đan dược rồi nói: "Hải lão, bắt đầu từ bây giờ, việc bồi dưỡng tử sĩ cũng nên tiến hành được rồi. Không thành vấn đề, chỉ cần cung cấp đủ đan dược, trong vòng nửa năm, Viên Minh sẽ có thêm ít nhất 10 đấu vương cường giả. Việc luyện chế ta sẽ cố gắng, thời gian tới, có lẽ ta sẽ phải đi xa một chuyến. Việc ở đây phải nhờ Pháp Mã hội trưởng rồi. Lão phu tự nhiên là sẽ dốc hết khả năng, thế nhưng việc này giao cho người khác thích hợp hơn ta. Ta nghĩ hiệu quả sẽ còn gấp đôi." "Pháp Mã hội trưởng, ý ngài là..." "Đan Vương Cổ Hà." Tiêu Viêm khẽ gật đầu, thuật luyện đan của Đan Vương Cổ Hà quả thật không thể nghi ngờ. Thế nhưng với quan hệ của ta, e rằng chuyện này rất khó. Các ngươi đều không phải là người hẹp hòi, bởi vậy không thể tính là địch nhân. Nếu muốn hắn gia nhập hỗ trợ đan đường cũng không phải là không thể. "Pháp Mã trưởng lão, ngài có biện pháp gì sao?" Minh chủ cũng biết, trên đấu khí đại lục có một tổ chức tự do là Đan Tháp, được vô số luyện dược sư tôn sùng chứ. "Đan Tháp ư?" Đan Tháp là một tổ chức luyện dược sư tự do trên đại lục đã tồn tại lâu năm, nơi đây quy tụ rất nhiều luyện dược sư có tiếng. Nguyện vọng cả đời của Cổ Hà lại chính là có thể được vào Đan Tháp tu luyện. Hiện tại, tiềm lực của đan đường đã gần có thể đạt được tư cách đó. Ta tin Cổ Hà nhất định sẽ đáp ứng chuyện này. "Được, vậy chúng ta cứ thử xem sao." Thời gian qua đi, Tiêu Viêm cùng Hải lão và Pháp Mã rất nhanh đã cùng nhau đi tới một khu rừng trúc, chậm rãi tiến về phía trước. Tiêu Viêm nhìn thấy một người quen cũ, đó chính là Liễu Linh, đệ tử của Cổ Hà. Tiêu Viêm tiến lại gần hắn lên tiếng: "Liễu huynh, thỉnh huynh thông báo với Cổ Hà lão sư, ở bên ngoài có Tiêu Viêm cầu kiến." Nghe lời lẽ của Tiêu Viêm lễ độ như vậy, Liễu Linh chần chừ một chút nhưng cũng không cự tuyệt, hơi gật đầu, gã cũng liền xoay người hướng phía nhà tranh đi tới. Không lâu sau, cánh cửa ngôi nhà chợt mở, một thân ảnh chậm rãi đi ra, ánh mắt thản nhiên nhìn đám người Tiêu Viêm lên tiếng: "Các ngươi có thể tìm được tới nơi đây, xem ra thế lực của Viên Minh hiện giờ quả nhiên đã trải khắp đế quốc Gia Mã. Không biết hôm nay các vị tìm tới đây gây phiền toái hay là còn việc gì khác? Cái tên nhà ngươi vẫn giữ cái bộ dạng cao ngạo đáng ghét đó sao? Nhất định là lão gia hỏa ngươi dẫn bọn họ tới đây. Minh chủ Viên Minh, có việc gì thì nói lẹ đi, bây giờ ta còn có một mẻ thuốc đang cần trông coi." Tiêu Viêm không vòng vo trực tiếp nói: "Lần này tới đây, ta chủ yếu là muốn mời ngươi gia nhập đan đường của Viên Minh." "Bỏ đi, lão phu không có hứng thú, ta bây giờ rất thích cuộc sống hiện tại, không muốn gia nhập vào thế lực nào cả." "Không phải ngươi luôn muốn được vào Đan Tháp tu luyện hay sao? Hiện giờ chính là thời điểm thích hợp. Ngươi không cần dùng cách này để dụ dỗ ta. Ngươi nghĩ với trình độ luyện dược của ta không thể đi tới các tổ chức luyện dược cường đại hay sao?" "Cổ Hà đại sư, nói như vậy, ngươi đối với những tổ chức bên ngoài đế quốc cũng không ưa thích. Một khi như thế, tại sao không gia nhập Viên Minh? Muốn ta đi cùng ngươi cũng được, thế nhưng ngươi phải đáp ứng với ta một điều kiện." "Điều kiện gì?" "Tỉ thí với ta một trận về khả năng luyện dược. Nếu ngươi thắng, ta sẽ lập tức gia nhập Viên Minh." Tiêu Viêm khẽ mỉm cười đáp: "Nếu Cổ Hà đại sư có ý muốn này, Tiêu Viêm ta đành phụng bồi." "Tốt, không hổ là người đứng đầu của Viên Minh. Một khi đã như vậy, chúng ta liền vào bên trong." "Pháp Mã lão đầu, phiền các ngươi ở bên ngoài chờ vậy, Liễu Linh ngươi ở đó chờ cùng bọn họ đi." Dứt lời, Tiêu Viêm cùng Cổ Hà liền cùng nhau bước vào trong căn nhà tranh phía trước. Cứ thế, thời gian qua đi, không biết kết quả của cuộc tỉ thí là như thế nào, thế nhưng vài ngày sau, Cổ Hà đã xuất hiện tại luyện dược sư công hội. Còn Tiêu Viêm, ít ngày sau, anh ấy đã dẫn Tử Nghiên tới Ma Thú Sơn Mạch để thăm Mị Độ Toa. Thế nhưng vừa tới, Tử Nghiên đã ngay lập tức gây chuyện, trong khi cô nhóc này cùng một tên thủ vệ giao chiến gây náo loạn Mị Độ Toa đã liền xuất hiện. Thấy vậy, Tử Nghiên đã lập tức lao tới và ôm chầm lấy nàng. Giao hảo giữa hai nữ nhân này rất tốt, một thời gian dài không gặp, Tử Nghiên giống như một đứa trẻ không ngừng quấn lấy Mị Độ Toa, cả hai nói rất nhiều chuyện, Tiêu Viêm cũng bất đắc dĩ trở thành người dưng. Đến đây thì hết tập số 9 phần 5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.